tôi đi làm. Cái bánh cuốn anh Nghĩa mua bán đi, đỡ phải cơm nước làm gì. Con cứ ăn đi, còn ít cơm nguội mẹ ăn nốt. Việc gì phải khổ thế, cái bánh cuốn này thì ăn luôn, tôi ăn rồi. Anh Nghĩa nhìn vậy là người chu đáo cẩn thận con nhỉ. Mua ngần này đồ cho con cơ mà. Tính tình thế là cũng thoáng đãng đấy. Từ giờ bà đừng xưng hô mẹ con với tôi nữa. Ai nghe được người ta hiểu nhầm, tôi cũng khó xử. Thế tại sao em nuôi bà làm gì? Thì em đã nói với anh rồi mà. Bà ở cùng với em để em chia đôi tiền phòng. Với lại bà cũng già cả, ốm yếu, nghĩ cũng tội. Em sống có tình như thế thì chúng ta mới thuộc về nhau. Nhưng mà em thử nghĩ xem, làm gì có một người có thể mà đeo bằng một bà cụ, mẹ của chồng cũ, trong khi chồng cũ lại phụ bạc mình, đi theo con đàn bà khác. Anh biết hả? Anh biết hết rồi, cho nên anh mới càng thương em. Ngần này tuổi, đời ai trả vài lần cong quật. Anh thì đổ vỡ hai lần, em thì mới trải qua một đời chồng. So với anh, em còn thiệt thòi lắm. Cho nên những cái mối quan hệ của em ngoài chợ ấy, anh rất là thông cảm. Nhưng mà kể từ nay, em phải thật dứt khoát, nhất là cái lão hàng xóm nhà em ấy. Nhưng mà riêng các bà mẹ chồng cũ của em, với cả họ hàng hang hốc của em đang mưu sinh ở trên này, anh không có đeo vào đâu. Anh nói như thế, Luyến giận anh cũng chịu. Mình phải thẳng thắn với nhau, để đến khi về sống chung một nhà. Tôi muốn thử một lần được sống cuộc sống của người có điều kiện anh Lưu ạ. Thử một lần thức dậy được sống trong ngôi nhà đúng nghĩa là nhà. Nhắm mắt lại, không phải nghĩ đến tiền, không phải nghĩ ngày mai ăn gì, làm gì, kiếm được bao nhiêu. Tôi muốn đặt lưng xuống là ngủ, nhưng không phải vì lao lực với công việc, mà vì tinh thần tôi sảng khoái, thanh thản. Tôi muốn thử một lần được sống một cuộc sống như vậy. Cầm đàn cứ hát mênh mông trời chiều, một người ngồi vẽ chữ yêu, một mình trải lòng giữa chốn hoang sơ cỏ dại, một mình ngồi buồn vu vơ, để rồi giọt đàn cứ ngấm vào chiều tà, để rồi lòng tự biết đau buồn, vì cuộc đời có quá nhiều giang dở, buồn cuộc sống không chút bình yên. Chạy trốn bon chen ngày thường, tìm về nơi thênh thang chỉ có ta, ngồi hát bài hát riêng ta. Ai à, ta viết cho ta. Ai à, thời gian vẫn trôi. Ai à, tình yêu đã qua. Ai à, cuộc sống riêng ta chỉ dành cho ta. Ai à, buồn đau trong qua. Ai à, tình yêu sẽ quay lại. Ai à, hiên ngang lên sớm cuộc đời của ta.